Xin chào các bạn, sắp ngày Tết rồi và mỗi khi gần Tết có lẽ sẽ có người nghe thấy một tranh luận cho rằng ngày Tết là bắt nguồn từ Trung Quốc hay là Việt Nam. Theo ý kiến cá nhân mình, tranh luận này rất vô nghĩa. Tại vì bản chất của ngày Tết là ngày năm mới, trong hầu hết tất cả văn hóa của nhân loại đều có thói quen chào mừng năm mới. Nhưng khi nào chào mừng năm mới, tức là khi nào là ngày năm mới, thì các văn hóa có quy định minh riêng, tùy theo văn hóa đó là tiếp nhận lịch pháp nào. Bây giờ cả Việt Nam, Hàn Quốc và Trung Quốc là tiếp nhận âm lịch giống nhau, cho nên ngày năm mới âm lịch của họ là vào tháng 1 hay tháng 2 dương lịch. Thế các bạn có biết không, người Mông Cổ và người Tây Tạng cũng có ngày năm mới của mình và thông thường sẽ kém một ngày hay hơn một ngày với Tết Việt Nam, hai ngày năm mới âm lịch của Hàn Quốc và Trung Quốc, tại vì họ là theo âm lịch Tây Tạng. Ngoài ra, đối với văn hóa khác, ngày năm mới của họ thì không phải là vào tháng 1 hay tháng 2. Ví dụ Israel, họ chào mừng năm mới vào tháng 9 hay tháng 10, ngày năm mới của họ gọi là Rosh Hashanah, theo lịch pháp của người Do Thái. Người Iran, họ chào mừng năm mới vào tháng 3, ngày năm mới của họ gọi là Nowruz, theo lịch pháp của người Iran. Người Ấn Độ có nhiều tiểu bang và ngày năm mới trong mỗi tiểu bang đều có tên khác biệt. Mỗi tiểu bang không tuân theo lịch pháp giống nhau. Có một số là theo dương lịch, thì ngày năm mới của họ là vào ngày 14 hay 15 tháng 4. Có một số theo âm lịch thì ngày năm mới của họ sẽ là vào tháng 3 hay tháng 4. Ok, các bạn có thấy không? Tết là ngày năm mới, mỗi văn hóa đều có ngày năm mới mình riêng. Đối với Việt Nam, ngày năm mới gọi là Tết, đó là do người Việt Nam tự phát minh ra. Đối với Trung Quốc, ngày năm mới gọi là元旦, đó là do người Trung Quốc tự phát minh ra. Nhưng Tết của Việt Nam và元旦của Trung Quốc đều là vào ngày giống nhau, tại vì đều là theo âm lịch giống nhau. Thế bộ âm lịch này là do người Việt Nam hay người Trung Quốc phát minh ra? Mình không biết trường hợp Việt Nam là như thế nào, nhưng mình có thể khẳng định rằng bộ âm lịch của người Trung Quốc bây giờ là dựa trên kỹ thuật thiên văn của người phương Tây mới được biên soạn ra, và trong lịch sử cũng có trải qua nhiều lần thay đổi dựa trên nghiên cứu ngoại lai rồi. Ok, trong lịch sử Trung Quốc, sự sử dụng lịch pháp là bắt đầu từ nhà Thanh, sau đó trải qua 6 lần thay đổi lớn. Lần thay đổi lớn gần đây nhất là sau năm 1911, tức là vừa dùng âm lịch vừa dùng dương lịch. Lịch pháp chính thức và công tác hàng ngày là theo dương lịch, nhưng lịch pháp về ngày lễ truyền thống là theo âm lịch. Trước khi đó, Trung Quốc chỉ theo âm lịch. Và âm lịch hiện hành của Trung Quốc bây giờ là dựa trên cải cách của lịch thơ Sổng Trinh vào 400 năm trước. Tác giả của lịch thơ này là Tờ Quang Khải. Tờ Quang Khải là người Nam Kinh, là một người theo Công giáo. Thiên văn hộ của ông ấy chủ yếu không phải là kế thừa từ truyền thống Trung Quốc, tại vì ông cha của ông ấy là người làm thương mại và tiêu chủ, hoàn toàn không biết thiên văn hộ. Ông ấy là học tập từ một tu sĩ Công giáo Matthew Ricci. Matthew Ricci là một người Ý, ông ấy đi tới Trung Quốc vào năm 1583, có cống hiến lớn cho khoa học Trung Quốc khi đó. Đúng rồi, ông ấy từng có truyền giáo ở Việt Nam 4 năm, sau đó mới đi Quảng Đông, sau đó cầm mặt với Tờ Quang Khải ở Nam Kinh, cuối cùng sống ở Bắc Kinh. Tờ Quang Khải vì có cầm mặt với Matthew Ricci cho nên có thể học tập thiên văn học tiến bộ nhất khi đó, biên soạn ra một bộ lịch pháp gọi là lịch thơ Sổng Trinh. Sổng Trinh là niên hiệu của hoàng đế cuối cùng của nhà Minh, và sau đó lịch thơ Sổng Trinh từ người Trung Quốc sử dụng đến bây giờ. Và trước lịch thơ Sổng Trinh của Tờ Quang Khải, lịch pháp của người Trung Quốc là dựa trên Thủ Thể lịch. Thủ Thể lịch là được biên soạn vào 800 năm trước, là trong nhà Nguyên, người biên soạn Thủ Thể lịch gọi là Quyết Thủ Kính. Thiên văn học của Quyết Thủ Kính có một phần là kế thừa từ truyền thống Trung Quốc, cũng có một phần là không phải. Quyết Thủ Kính là người Hà Bắc, ông cha của ông ấy tinh thông thuật toán và kỹ thuật thủy lợi, nhưng không giỏi thiên văn. Thiên văn học của ông ấy là học tập từ văn minh Hồi giáo. Quyết Thủ Kính là làm quan trong triều đình nhà Nguyên, người thống trị của nhà Nguyên là người Mông Cổ. Đế quốc Mông Cổ rất lớn, có chiếm từ nhiều lãnh thổ ở Trung Á và Tây Á. Khu vực này là theo Hồi giáo. Triều đình nhà Nguyên có tuyển dụng nhiều người từ Trung Á và Tây Á làm quan ở Trung Quốc. Công việc của họ chủ yếu là liên quan đến các loại kỹ thuật, tại vì khoa học Trung Quốc không bằng với văn minh Hồi giáo. Sự là học khoa học của Trung Quốc không phải là từ thế kỷ 19 mới xuất hiện, 1.000 năm trước đã có xuất hiện rồi. Khi nhà Nguyên bắt đầu thống trị Trung Quốc, những công việc liên quan đến thiên văn học đều là do người theo Hồi giáo phụ trách, chủ yếu là người Persia, và có để lại các loại kỹ thuật, trong đó quan trọng nhất là kỹ thuật đo lường khoảnh các ngôi sao. Và Quyết Thủ Kính là tham khảo lịch pháp của văn minh Hồi giáo, học tập kỹ thuật đo lường từ những người theo Hồi giáo, cho nên mấy đủ điều kiện biên soạn ra một bộ lịch pháp tiến bộ hơn. Trước khi đó, trước nhà Nguyên, lịch pháp mà người Trung Quốc sử dụng là dựa trên cải cách của Đại Diễn Lịch vào thế kỷ 8 trong nhà Tần. Tác giả của Đại Diễn Lịch là một người thầy tu Phật giáo có tên là Nhất Hành.
Thầy tu này là người Hà Nam, ông cha của thầy ấy đầy làm quan lớn, cho nên thầy ấy là trưởng thành trong một gia đình có văn hóa rất cao. Nhưng thầy ấy là học tập thuật toán và thiên văn học trong một ngôi chùa có tên là chùa Quốc Thanh ở núi Thiên Tài. Học thuật toán và thiên văn học trong một ngôi chùa ý là gì? Ý là thiên văn học của thầy ấy là học từ thầy tu Ấn Độ. Khi đó, thiên văn học và thuật toán của Ấn Độ là tiến bộ hơn Trung Quốc. Thầy ấy là vì có học tập học vấn từ Ấn Độ mới đủ điều kiện biên soạn ra một bộ lịch pháp tiến bộ hơn. Trong thế kỷ 8, khoa học Trung Quốc đã lạc hậu hơn Ấn Độ rồi. Trước khi đó, lịch pháp mà người Trung Quốc sử dụng là thời gian Thái Sơ lịch vào thế kỷ 1 trước công nguyên trong nhà Hán. Thái Sơ lịch là bộ lịch pháp đầu tiên có được viết ra rõ ràng trong lịch sử Trung Quốc. Thuật toán mà Thái Sơ lịch sử dụng là dựa vào thuật toán của một người có tên là Lạc Hạ Huỳnh. Thiên văn học của Lạc Hạ Huỳnh ít khả năng là kế thừa từ truyền thống Trung Quốc. Tại vì theo truyền thống Trung Quốc trước nhà Hán, họ tin rằng trái đất là bằng phẳng, còn bầu trời là trống tròn. Lạc Hạ Huỳnh là người đầu tiên chủ張rằng cả trái đất và bầu trời là trống tròn. Và mấy các bạn chú ý, họ của Lạc Hạ Huỳnh không phải là Lạc mà là Lạc Hạ. Đó không phải là họ điển hình của người Hán. Cho nên rất có khả năng là Lạc Hạ Huỳnh là một người ngoài tộc. Họ Lạc Hạ là phiên dịch của họ tên của ông ấy. Giống như bây giờ Elon Musk trong tiếng Trung gọi là Mastercard, bây giờ có thông tin cho rằng Mastercard xây dựng nhà máy xe điện ở Trung Quốc. Có lẽ là 2.000 năm sau, người ta nghĩ rằng Mastercard là người Trung Quốc, có họ là Master, và Trung Quốc là quốc gia đầu tiên phát minh xe điện, đáng kỳ không? Mình không dám nói Lạc Hạ Huỳnh chắc chắn là ngoại tộc, nhưng có thể khẳng định là thiên văn học của ông ấy là học tập từ bên ngoài Trung Quốc. Ông ấy là người Láng Trung ở Tư Xuyên. Láng Trung là một thành phố bên sông, và vào ngày xưa có nhiều người ngoài tộc từ Trung Á đi vào Trung Quốc qua thành phố này, cho nên ở thành phố này có nhiều di tích của các tôn giáo ngoại lai. Cho nên rất có khả năng là Hạ Huỳnh là hấp thu khoa học tiến bộ hơn từ bên ngoài, có lẽ là Ấn Độ hay Iran khi đó. Cho nên mấy lần đầu tiên chủ trương rằng trái đất là trống tròn trong lịch sử Trung Quốc. Ở bên ngoài Trung Quốc, quan niệm của trái đất đã bị nêu ra vào thế kỷ 5 trước công nguyên rồi, sớm hơn Trung Quốc 400 năm. Và đến thế kỷ 1 trước công nguyên đã trở thành ý kiến phổ biến rồi, và ở Trung Quốc phải đến thế kỷ 8 mới phổ biến. Chưa xong, trước khi đó, trước nhà Hán, thiên văn học của người Trung Quốc là bắt đầu từ nhà Thân. Người nhà Thân là người đầu tiên chế tạo đồ đồng trong lịch sử Trung Quốc, người đầu tiên sử dụng hệ chữ viết trong lịch sử Trung Quốc, người đầu tiên sử dụng lý pháp trong lịch sử Trung Quốc, người đầu tiên sử dụng chiến mã trong lịch sử Trung Quốc, nhưng họ ăn thịt người. Mình đã từng có làm video bằng tiếng Anh giải thích điều đó rồi, xin các bạn tự đi coi. Mình không dám nói người Thân là người Trung Quốc bản xứ hay là người ngoại tộc, nhưng rất có khả năng là các kỹ thuật của họ là ngoại lai, không phải là kỹ thuật mà do người Trung Quốc tự phát minh ra. Tại vì các loại kỹ thuật mà họ sử dụng hình như là bỗng nhiên xuất hiện ở Trung Quốc, không có nhìn thấy dấu vết là dần dần tiến hóa hay cải thiện. Khi chúng xuất hiện đã rất thuần thục rồi, hình như là sản phẩm nhập khẩu. Các bạn thấy cái này là đồ đồng của nhà Thân, cái này là đồ đồng của nhà Chu. Đồ đồng nhà Thân là tinh vi hơn đồ đồng nhà Chu. Tại sao? Tại vì kỹ thuật đồ đồng là người Thân từ bên ngoài mang lại. Sau khi họ bị thay thế rồi thì người bản xứ Trung Quốc không thể duy trì chất lượng vốn có nữa. Cho nên nói chung từ khi bắt đầu lý pháp của Trung Quốc thực ra cũng là ngoại lai, không phải do người Trung Quốc tự phát minh ra. Cho nên bây giờ có tranh cãi về ngày Tết hay âm lịch là do Việt Nam hay Trung Quốc phát minh ra, mình thấy rất vô nghĩa. Có lẽ có một số người Việt Nam giống với người Trung Quốc tin rằng trước hiện tại Trung Quốc luôn luôn là tiến bộ hơn các văn hóa khác là trung tâm thế giới. Thật ra Trung Quốc chỉ có tiến bộ hơn ở Đông Á thôi. Ở thế giới bên ngoài Đông Á, Trung Quốc luôn luôn là một khu vực cách xa với trung tâm thế giới, là khu vực lạc hậu. Và mình sẽ giải thích điều đó trong video hội viên, hy vọng có thể các bạn trong video hội viên. Cảm ơn. Đúng rồi, mình quên mất. Chúc mừng năm mới, sinh niên khoai lạc, công khí phát財.